Young. Xin chào tất cả mọi người, mình là Mon. Để quay trở lại với chuỗi series học bổng của mình thì video ngày hôm nay mình muốn chia sẻ với mọi người 5 tips viết luận mà mình đã đúc kết ra được trong cái thời gian mà mình viết luận để apply học bổng. Và đây đã là tập 6 của chuỗi series học bổng của mình. Nếu như bạn nào chưa biết mình hay chưa biết về chuỗi series học bổng của mình thì mình sẽ để link ở bên dưới để các bạn có thể xem lại những tập trước. Và bây giờ mình sẽ chia sẻ cho các bạn tip đầu tiên, đó là dành nhiều thời gian cho bài luận. Thực sự đây là kim chỉ nam của mình trong cái câu chuyện viết luận. Hồi trước cái lúc mà mình apply học bổng ấy thì trừ những cái lúc ngủ hay là lúc học ra thì mình đều dành hết toàn bộ thời gian của mình cho việc viết bài luận. Ngày nào mình cũng ngồi trước máy tính sửa luận, sửa tới, sửa lui. Khoảng thời gian đấy trừ lúc ngủ ra thì mình không cho đầu mình nghỉ ngơi một phút nào luôn. Hồi đấy mình hay nghĩ về những cái câu hỏi mà người ta đặt ra ở trong bài luận. Mình nghĩ xem là câu hỏi này nên trả lời như thế nào cho hay, rồi trả lời như thế này thế kia đã được chưa. Và những cái lúc nào mà mình nghĩ ra được những cái ý tưởng mới thì mình đều ghi ra. Có nhiều lúc mình đã lên giường để đi ngủ rồi nhưng mà bỗng nhiên có một ý tưởng mới nó xuất hiện, thế là mình lại bật dậy để ghi ra. Và có một điều hay ho đó là ngày nào mình mở file bài luận ra mình đều thấy chỗ này có điểm cần sửa, chỗ kia có điểm có thể làm cho nó hay hơn. Và mình tin là nếu như các bạn dành nhiều thời gian cho bài luận để suy nghĩ, để chăm chút cho nó thì bài luận của các bạn sẽ tốt hơn theo từng ngày. Và tiếp theo, tip số 2 đó là hãy viết ra những gì bạn nghĩ. Các bạn đừng có để mọi ý tưởng của các bạn chỉ dừng lại ở câu chuyện suy nghĩ, mà các bạn hãy viết những cái suy nghĩ, những cái ý tưởng đấy ra. Mình thấy những cái lúc mà mình viết những cái ý tưởng của mình ra thì mình thấy suy nghĩ của mình nó trở nên mạch lạc hơn, nó trở nên rõ ràng hơn. Và hơn hết là nếu lỡ một lúc nào đấy các bạn quên mất thì các bạn cũng có thể lật lại để xem là mình đã từng có những cái ý tưởng gì. Việc các bạn viết ra ý tưởng trong một thời gian dài thì các bạn sẽ có một cái ngân hàng dữ liệu, để đến cái lúc bạn viết thì các bạn sẽ có thể chọn ra được những cái ý tưởng đắt giá nhất, phù hợp nhất cho bài luận của các bạn. Nếu coi ý tưởng là những mảnh ghép Lego thì việc có càng nhiều mảnh ghép thì các bạn sẽ có càng nhiều sự lựa chọn để có thể xếp thành những cái hình thù mà các bạn mong muốn. Và tip thứ 3 đó là viết dàn ý. Không phải ngẫu nhiên mà từ hồi đi học đến giờ các cô giáo dạy văn luôn bắt chúng ta là phải viết dàn ý trước khi viết văn, đúng không? Mặc dù là thời đi học mình cũng không hứng thú gì về cái câu chuyện viết dàn ý lắm, nhưng mà đến cái lúc mình viết luận thì mình nhận ra rằng là dàn ý nó thực sự quan trọng. Đối với mình thì mình thấy dàn ý đóng góp hai cái điểm rất quan trọng như sau. Điểm đầu tiên đó là dàn ý sẽ giúp các bạn biết được rằng là các bạn sẽ viết gì ở mỗi đoạn để tránh lặp ý giữa các đoạn. Ví dụ ở đoạn 1 các bạn viết về một cái giải thưởng mà các bạn đạt được ở hồi cấp 3 nhằm để nói lên cái khả năng, cái năng lực của cá nhân bạn. Rồi đâu đấy ở trong đoạn 3 bạn lại nói là bạn được điểm A ở môn nào đấy cũng nhằm để nói lên năng lực của bạn. Thì rõ ràng là ở đoạn 1 và đoạn 3 đã có sự lặp ý. Và mình nghĩ là nếu như có dàn ý thì bạn sẽ nhìn ra được mục đích của từng đoạn bạn muốn viết gì, và sẽ tự mình loại bỏ được những cái ý bị trùng và thay vào đó với những cái ý tưởng hay hơn, mới mẻ hơn. Điểm quan trọng thứ hai đó là dàn ý sẽ đóng vai trò là một bức tranh tổng quan để các bạn có thể nhìn vào đấy để xem là các đoạn có liên kết với nhau hay không, và đồng thời cũng định hình được cái trình tự, thứ tự câu chuyện mà các bạn muốn kể. Ví dụ đoạn 1 mình viết về thời lớp 10 của mình nhằm để nói về một cái thất bại của mình. Xong đoạn 2 mình lại nói về thời mẫu giáo của mình nhằm để nói về gia đình mình. Xong đoạn 3 mình lại nói về thời đại học của mình nhằm để kể những cái hoạt động ngoại khóa mà mình đã tham gia. Và rõ ràng là cái câu chuyện của mình nó không có một cái sự liên kết nào giữa các đoạn, và thật sự nó sẽ gây rối cho người đọc. Và mình tin là khi mà các bạn có dàn ý thì các bạn sẽ tự khắc phục được điều này. Cái lúc ban đầu mà mình viết luận thì mình đã viết không có dàn ý, và cái tác hại của việc này đó là đến cá nhân mình bây giờ đọc lại mình còn cảm thấy ớn về cái bài đấy. Và hơn nữa là bài luận đầu tiên đấy của mình nó không có một cái sự liên kết gì giữa các đoạn, mình chỉ chăm chăm trả lời những câu hỏi mà người ta hỏi mà mình không hề quan tâm đến cái mạch ý tưởng của cả bài. Cho nên là mình mong các bạn đừng có đi vào vết xe đổ của mình, mà hãy cố gắng lập dàn ý trước khi viết. Và tiếp theo là tip thứ tư, tham khảo bài luận của người khác. Giống như câu chuyện viết văn vậy đó, các bạn muốn viết văn hay thì các bạn nên tham khảo văn mẫu, đúng không? Thì câu chuyện viết luận cũng vậy. Các bạn muốn viết luận hay thì các bạn nên tham khảo những bài luận của những người đã từng thành công. Bản thân mình học được rất nhiều điều từ việc tham khảo bài luận của người khác.
Tuy nhiên, việc tham khảo bài luận của người khác nó như là một con dao hai lưỡi, nó cũng có mặt tốt và mặt xấu của nó. Điều bất lợi là nếu như các bạn chưa thực sự hiểu bản thân, chưa biết bản thân muốn gì hay là chưa có những cái ý tưởng ban đầu cho bản thân, thì cái việc mà các bạn tham khảo bài luận của người khác, đâu đấy các bạn bắt gặp một bài luận, một người nào đấy có background giống với các bạn, thì các bạn sẽ dễ dàng bị cuốn theo cái ý tưởng của người ta và rất khó để có thể rút ra. Thậm chí là các bạn sẽ có cái xu hướng là follow hay thậm chí là copy những cái ý tưởng mà người ta đã viết. Và điều đấy là điều mà không bao giờ được khuyến khích trong cái câu chuyện viết luận. Nhưng nếu khi các bạn có chủ kiến riêng, các bạn thực sự hiểu bản thân mình thì việc đọc bài luận sẽ giúp ích cho các bạn rất nhiều. Và khi các bạn đọc các bài luận mẫu thì các bạn sẽ học được cách người ta triển khai ý, cách người ta viết câu. Có thể đâu đó một ý tưởng nào đấy người ta có cùng ý tưởng với bạn, nhưng mà bạn lại viết trong 7-8 câu, nhưng mà người ta chỉ triển khai trong 1-2 câu là đã có thể nói lên được trọn vẹn cái ý tưởng đấy. Thì đấy là cái lúc bạn có thể học hỏi từ bài luận của người khác. Và đồng thời khi mà các bạn đọc những cái bài luận mẫu thì các bạn sẽ có thể nhìn ra được cái lý do vì sao mà người ta lại được nhận học bổng, và từ đó các bạn sẽ có thể phần nào đánh giá được cái bài luận của các bạn. Và tip cuối cùng, tip số 5, đó là nhờ người sửa bài luận cho các bạn. Cái việc mà có người sửa bài luận giúp mình thấy thật sự rất quan trọng, bởi vì chính bạn đôi lúc cũng không thể nào có thể nhận ra được những cái khuyết điểm của bản thân. Và đặc biệt là trong cái câu chuyện viết luận, khi mà các bạn đã quá quen với một cái bài viết, thậm chí là thuộc nó rồi, thì cái việc bắt lỗi là cực kỳ khó. Thì lúc đấy bạn cần phải nhờ những người đã có kinh nghiệm trong câu chuyện viết luận có thể sửa giúp bạn. Và có một cái kỷ niệm mà mình rất nhớ, đó là cái lần đầu tiên mà cái lúc mà mình viết luận xong, mình viết mà không có dàn ý á, mình đưa cái bài luận đấy nhờ người quen của người quen mình đọc. Kiểu hồi đấy mình cũng trẻ trâu, viết xong kiểu đọc đi đọc lại thấy trời, mình viết sao mà hay thế, trời ơi mình giỏi quá, viết được một bài luận hoàn chỉnh chỉ trong vòng mấy ngày, rồi từng câu từng chữ đều có ý nghĩa. Mình lúc đấy nghĩ là trời, chị mà đọc thì chắc là phải kiểu khen mình, khen lên khen xuống. Nhưng mà không, mình đã tự ảo tưởng quá đà, và chị đã nhắn tin cho người quen của mình là tao khó đọc quá, mày bảo em mày viết lại đi, tao không đọc nổi. Cái lúc mà mình đọc tin nhắn ấy, mình cảm giác kiểu ai đấy tát cho mình một cái ấy. Mà cũng may là chị ý đã nói với mình như thế để cho mình tỉnh ngộ. Và đến bây giờ mình vẫn cảm thấy biết ơn chị ý, bởi vì nhờ những cái lời nói thẳng của chị ý mà mình đã có thể nhìn nhận ra được cái lỗi sai của bản thân. Và sau cái lúc mà mình được giác ngộ thì mình đã tinh chỉnh lại bài luận của mình rất là nhiều, thậm chí là lược bỏ hẳn 2-3 đoạn mà mình cảm thấy không cần thiết. Và sau rất nhiều lần được nhận ý kiến đóng góp từ các anh chị đi trước thì mình đã có một cái bài luận, tuy là nó không thực sự hoàn hảo nhưng mà cũng đủ để giúp mình đậu được học bổng chính phủ Hàn Quốc. Và mình mong là các bạn sẽ có thể viết được một bài luận thật là xuất sắc. Và nếu như các bạn có bất cứ thắc mắc gì hay là muốn nói chuyện với mình thì hãy follow page và Instagram của mình nha, mình sẽ để link ở bên dưới. Và các bạn hãy nhớ đăng ký kênh của mình, bởi vì mình sẽ quay lại trong những video sau để có thể đồng hành với các bạn trong câu chuyện apply học bổng. Cuối cùng, chúc các bạn may mắn. Theo các bạn, bài luận là gì? Thì có một số bạn mentee của mình á, các bạn ấy mới viết còn khá là non tay. Mình thường hay hỏi các bạn là theo em bài luận là gì, thì các bạn ấy không trả lời được.